chào quý vị. Thưa quý vị, liên khúc 19 tháng 8 tiến về Hà Nội và Tổ quốc vinh quang, sáng tác của các nhạc sĩ Xuân Oanh, Văn Cao, Hồ Trọng Tuấn đã mở đầu cho chương trình nghệ thuật Tự hào Tổ quốc Việt Nam ngày hôm nay. Một lần nữa chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay nồng nhiệt cho tất cả các nghệ sĩ đã biểu diễn tiết mục đầu tiên của chương trình. Xin chân trọng cảm ơn. Kính thưa quý vị, triển khai công tác tuyên truyền chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày cách mạng tháng 8 thành công, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2018 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2018. Đây là dịp ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng hào hùng, những mốc son lịch sử vẻ vang của dân tộc, khẳng định vị thế, vai trò lãnh đạo sáng suốt, tài tình của Đảng và Bác Hồ kính yêu trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất non sông, bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng, xây dựng và phát triển toàn diện kinh tế, văn hóa, xã hội, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc, biểu dương tinh thần đại đoàn kết các dân tộc, thể hiện niềm tin vững chắc đối với Đảng và khát vọng của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng Tổ quốc Việt Nam. Ngày hôm nay, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với một số đơn vị trân trọng tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Tự hào Tổ quốc Việt Nam. Chương trình đã được diễn ra tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, thủ đô Hà Nội. Đến dự chương trình ngày hôm nay, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng sự hiện diện của quý vị đại biểu và các vị khách quý. Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Hà Ngọc Anh, Phó trưởng ban dân vận Trung ương. Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Bùi Thị Thanh, Phó chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Hồ Quang Lợi, Phó chủ tịch thường trực Hội Nhà báo Việt Nam. Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Mai Đức Lộc, Phó chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam. Và chúng tôi cũng xin nồng nhiệt chào đón tất cả các quý khán giả thủ đô đã đến với chương trình nghệ thuật ngày hôm nay. Xin nồng nhiệt chào đón. Kính thưa quý vị, và để góp phần tạo nên thành công của chương trình, chúng tôi cũng xin được thay mặt ban tổ chức xin được gửi lời cảm ơn tới Tổng công ty khí Việt Nam, Công ty cổ phần và Ngân hàng Thương mại cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam đã đồng hành cùng chương trình. Xin quý vị sẽ dành một tràng vỗ tay để cảm ơn các đơn vị đồng hành. Và thưa quý vị, sự kiện cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 đã in dấu sâu thẳm trong trái tim mỗi người con Việt Nam qua nhiều thế hệ, và đặc biệt là thế hệ trẻ. Đó sẽ là nền tảng của sự tự hào, của ý thức trách nhiệm để các tầng lớp thanh niên cống hiến hết mình cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Không có lòng tự hào thì sẽ không thể có những ước mơ, hoài bão để cống hiến. Không có những khúc ca bi tráng thì sẽ không bao giờ có những giai điệu hòa bình. Và để có được hòa bình hạnh phúc như ngày hôm nay, chúng ta đã phải trải qua sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, thống nhất dân tộc vô cùng gian khổ. Với mạnh nguồn cảm xúc đó thì ngay bây giờ, chúng tôi xin mời quý vị sẽ cùng lắng nghe chùm các ca khúc như Hoa Hướng Dương, sáng tác Tô Vũ, biểu diễn tốt ca nữ và tốt múa. Nắng ấm về trên Tổ quốc, sáng tác Trần Khánh, biểu diễn Minh Hải. Việt Nam ơi, sáng tác Minh Beta, biểu diễn Hoàng Hồng Ngọc. Bài ca Hy vọng, sáng tác Văn Ký, biểu diễn Lan Anh. Cùng ca khúc Giáng đứng Việt Nam, sáng tác Nguyễn Chí Vũ, biểu diễn Tuấn Anh. Xin kính mời quý vị cùng thưởng thức. Thank you.
đẹp bốn mùa. Màu lá xanh tươi, ngàn hoa em môi mỉm cười. Nước non ta, tuổi xuân đã nở khắp trời. Đồng lúa xanh tươi, chào đón năm xuân về rồi. Anh nắng mới thay áo tô vuông từng ngày, tung cánh dòng chim đại bàng đang xóa màu tàn chiến tranh. Ngàn triệu người tha thiết yêu đời mới, tha thiết yêu tổ quốc, nguyện đem trong dòng máu đông yên dâng. Núi sông ơi đắm say ánh mặt trời, sưởi ấm quê hương lời hát mến yêu cuộc đời. Tiếng ai ru đón em về vừa ra đời, bầu sữa trên môi mẹ ôm bé yêu chiều mến. Đứng bên nôi nhìn môi bé đẹp hé cười, tưởng tới tương lai của đất nước bao đẹp tươi. Đất nước ơi với những mỏ than ngoài trời, ông khói mọc cao vời vợi, thác nước mừng đèn sáng soi. Tôi ca lên tiếng hát yêu đời mới, tặng cho bao người thân mến, cùng tôi xây dựng tổ quốc mến yêu. Núi sông ơi đắm say ánh mặt trời, sưởi ấm quê hương lời hát mến yêu cuộc đời. Núi sông ơi đắm say ánh mặt trời, sưởi ấm quê hương lời hát.
và gió vất tan cây, mà trong tiếng trẻ thơ đùa vui cười, và nắng đã lá reo thì xanh tươi sang Việt Nam ơi. Từ nơi đồng xanh nước mưa nước về nơi nhà ca sĩ nước phố, và một niềm tin reo ca ở từ nơi đã xa linh mưa sông, về nơi đời con em mây trắng, một vòng tay nói cho Việt Nam.
vang vọng lại lời ca lớp lớp lên đường.
cảm ơn ca sĩ Tuấn Anh. Kính thưa quý vị, sau hơn 70 năm đất nước độc lập, Đảng ta luôn quan tâm xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân, coi đó là nhiệm vụ trọng yếu. Điều đó được khẳng định qua những thành tựu to lớn của hơn 30 năm đổi mới, đã làm cho thế và lực của nước ta ngày càng lớn mạnh. Cơ sở vật chất, kỹ thuật của nền kinh tế được tăng cường, môi trường hòa bình hợp tác được mở rộng. Và đó cũng là cơ hội lớn để chúng ta tạo ra những bước phát triển mới. Nhà nước ta đã từng bước được củng cố theo hướng ngày càng trong sạch, vững mạnh. Với niềm tự hào trước sự phát triển không ngừng của đất nước, chúng tôi xin mời quý vị sẽ cùng lắng nghe các ca khúc sau đây. Đất nước lời ru, sáng tác Văn Thành Nho, biểu diễn Anh Thơ. Em vẫn đợi anh về, sáng tác Hoàng Hiệp, biểu diễn Lan Anh. Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ, sáng tác Nguyễn Văn Thương, biểu diễn ca sĩ Trọng Tấn, tốp ca nam nữ và tốp múa. Đường bốn mùa xuân, sáng tác Đỗ Nhuận, biểu diễn song ca Trọng Tấn, Anh Thơ. Và ca khúc Ở Hai Đầu Nỗi Nhớ, sáng tác của nhạc sĩ Phan Huỳnh Điều, có sự thể hiện của ca sĩ Anh Thơ và múa. Xin kính mời quý vị cùng lắng nghe. Để đất nước mãi
Chiều dài chiều rộng, ôi Việt Nam.
trường xuân vươn tới trường xa, từ cha của rừng rừng đến Cà Mau rừng đưa đỏ bình minh mặt sóng khơi xa. Đã qua mùa màu bóng xa, chẳng khăn tan tan núi cỏ cây. Và tiếp theo ngay sau đây xin được trân trọng mời tất cả quý vị cùng đến với một bài hát rất nổi tiếng của cố nhạc sĩ Đỗ Nhuận. Bài hát có tựa đề Đường 4 Mùa Xuân, và Trọng Tấn sẽ hát song ca cùng nữ nghệ sĩ Anh Thơ.
trần sâu xin ta nhắn lòng minh mặn một nhà thống nhất hòa sản xuất càng nhanh được bản miền thanh là chủ nghĩa xã hội theo lời bác gọi hạ cả nước xa quân sẽ bóng mùa xuân đầm bằng tay lao động đất trời mở rộng vì hạnh phúc ấm no cho thêm ra lo cho đồng quê con đua biệt đôi năm ca quên bán đi rừng nhà nằm như một con đường tròn vẹn tương lai hứa hẹn là con đường Việt Nam tương lai sáng lặng là con đường Việt Nam. Thank you.
cảm ơn ca sĩ Anh Thơ cùng với các nghệ sĩ múa. Thưa quý vị, thắng lợi vẻ vang của cách mạng tháng 8 và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là nguồn sức mạnh to lớn, là tiền đề quan trọng để dân tộc ta liên tiếp giành thắng lợi trong các cuộc kháng chiến cứu nước vĩ đại, đánh thắng chủ nghĩa thực dân cũ và mới, hoàn thành cuộc cách mạng dân tộc dân chủ, đưa cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội. Với thắng lợi này, cách mạng nước ta chuyển sang một bước ngoặt mới, đưa nước ta trở thành một trong những nước đi tiên phong ở Đông Nam Á trong việc xây dựng chế độ mới, chế độ dân chủ nhân dân, tiến lên chủ nghĩa xã hội, thực hiện hoài bão, ước mơ của bao thế hệ người Việt Nam. Và trong khí thế tưng bừng xây dựng đất nước, xin kính mời quý vị cùng lắng nghe các ca khúc Trên công trường rộn tiếng ca, sáng tác Ngô Quốc Tính, biểu diễn Minh Hải, Bích Ngọc. Giai điệu tự hào, sáng tác Phạm Hồng Biền, biểu diễn Tốc Ca Nam. Sinh tươi Việt Nam, sáng tác Nguyễn Hồng Thuận, biểu diễn Hoàng Hồng Ngọc và nhóm múa. Bài ca Thống Nhất, sáng tác Võ Văn Di, biểu diễn Trọng Tấn. Cùng ca khúc Tổ quốc yêu thương và Đất nước trọn niềm vui của các nhạc sĩ Hồ Bắc, Hoàng Hà, biểu diễn Tốc Ca Nam Nữ và Tốc Múa. Xin kính mời quý vị cùng lắng nghe. Thank you.
bài hát vang lên còn ngây thơ chưa hiểu gì. Rồi ngày tháng con đeo màu khăn quàng đó, tự hào giọng hát cất lên. Bài hát oai hùng, bài hát từ chiều con tim. Đoàn quân Việt Nam đi. Rồi vai đây
vui như nở hoa. Em mỉm cười xinh tươi ngồi cùng trời 20. Niềm vui tương lai đang chờ em. Lòng tha thiết yêu đời và yêu đất nước thôi. Người trong ánh mắt em là muôn tiêu tan vòng. Với tay chào thế giới vượt trên miền đất mới. Tự tin em có gái Việt Nam. Rồi mai đây em cùng bay bay đến những chân trời xa. Thì hãy luôn ghi trong tim màu sắc tiếng nói người Việt Nam. Dành tình yêu tặng cho đời, dành tình yêu tặng cho người. Và niềm tin trong em luôn rực cháy. Nụ cười anh luôn trên môi cả thế giới sẽ nhận ra. Một Việt Nam luôn hân hoan chăm sóc sức sống qua thời gian. Hãy bay cao tận chân trời, hãy giơ tay chào cuộc đời. Và giờ đây tôi vui khi gặp em. Xin chào em. Trời bao la đẹp như gấm hoa, nước mây muôn màu, những con tàu ra bắc vào nam. Biển trời quê ta rộn vang tiếng ca, bắc nam một nhà, vui một nhà vang tiếng hò qua. Một mùa đông giá băng vừa tan, bạn mình ơi đón vui xuân về thân qua. Biển trời xuân sáng, bắc nam xuân hòa, giờ đông vui từng gần. Biển trời xuân sáng, con chim reo mừng trở về quê hương. Trời bao la đẹp như gấm hoa, nước mây muôn màu, những con tàu ra bắc vào nam. Biển trời quê ta rộn vang tiếng ca, bắc nam một nhà, vui một nhà vang tiếng hò qua. Là khoan dô khoan, trời Việt Nam gió reo nắng cười,
đàn bồ câu 800 vàng tươi, người Việt Nam đón xuân xây đời. Tương lai biển trời quê ta bao năm chia rời, cuộc đời chia đôi đông phương trời. Biển trời quê ta nay chung một nhà, qua năm bao năm băng vô nam cờ sao tưng bừng, người Việt Nam đón xuân về, người Việt Nam đón xuân về. Ôi cải hoàn ta gạt mái chèo, tự do ra khơi tự do vô đồng, đời tự do gió xuân về, đời tự do gió xuân về. Đón xuân về, người Việt Nam đón xuân về. Yeah.
và Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.